Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Nguyễn Hồ Phương Anh. Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn cách gấp một cái máy bay nha. Thì nguyên liệu các bạn cần là một tờ giấy A4. Đầu tiên, chúng ta sẽ gấp đôi tờ giấy lại. Mở ra và gấp nó vào. Cái gì khác nhé. Đây mình cũng sẽ gấp đôi tờ giấy lại luôn. Bây giờ mình sẽ mở ra và dùng phần giấy ngoài này gấp vào ngay ở giữa. Đây mình đã có nếp sẵn và gấp nó vào. Bây giờ ở phần góc này mình sẽ gấp nó vào đây. Đấy, cho nó thẳng nhé. Và bên này cũng vậy. Rồi gấp nó vào giữa. Đây, bây giờ mình sẽ gấp nó xuống nhé. Lại qua đằng sau và mình sẽ gấp đôi tờ giấy lại. Và gấp cái phần dưới này lên đây cho nó thẳng nhé. Mở ra và gấp phần chân này vào. Này, phần giấy nãy nhá, mình sẽ để nó vào trong. Và gấp phần giấy này xuống dưới đây. Đấy, như thế này. Và bên này cũng vậy. Mình cũng sẽ gấp nó xuống luôn. Và phần cánh mình sẽ gấp cái phần cánh nhé. Thì ở đây có một cái đường này, mình sẽ gấp cho nó sát luôn. Và cho nó thẳng nhé. Bên này cũng vậy. Làm hai cái cánh. Vậy là xong. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Đừng quên like, share và subscribe trên kênh PA Channel. Xin chào và hẹn gặp lại với bạn ở những video sau.